Top 5 cầu thủ Việt Nam lấy vợ xinh đẹp con nhà đại gia. 3 cầu thủ xuống phong độ sau khi lấy vợ. Đá bóng hay, điển trai, kiếm bộn tiền, nổi tiếng. Nhiều cầu thủ của bóng đá Việt Nam còn thu hút sự chú ý nhờ sở hữu người bạn đời không chỉ xinh đẹp mà còn xuất thân từ con nhà giàu. Sống trong nhung lụa và rất giỏi kinh doanh. Tự lập từ sớm khiến dân tình phải ghen tị, suýt xoa. Vợ của trung vệ Bùi Tiến Dũng. Trong thành tích vô địch Đông Nam Á vừa qua của đội tuyển Việt Nam, trung vệ Bùi Tiến Dũng góp công không nhỏ. Anh chơi chắc chắn và ổn định ở hàng thủ. Trung vệ 29 tuổi còn được biết đến bởi cuộc hôn nhân hạnh phúc với cô vợ xinh đẹp tên Khánh Linh. Họ là cặp đôi trai tài gái sắc của làng bóng đá Việt khi kết hôn hồi năm 2021 và đã có con gái đầu lòng. Vợ của trung vệ đang khoác áo Viettel là tiểu thư một đại gia bất động sản khá có tiếng tại Bắc Ninh. Gia đình Khánh Linh kinh doanh nhiều lĩnh vực khác nhau như khách sạn, karaoke. Bản thân cô cũng rất giỏi khi từng là du học sinh ở Singapore. Sau đó, cô nàng tiếp quản khách sạn của gia đình và mở thêm chuỗi thương hiệu kinh doanh của riêng mình. Vợ của trung vệ Đỗ Duy Mạnh. Duy Mạnh là số ít cầu thủ dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn giữ được phong độ ổn định và đóng vai trò quan trọng nơi hàng thủ đội tuyển Việt Nam dưới triều đại của ông thầy Kim Sang-sik. Sự nghiệp lên hương đã đành, hôn nhân của trung vệ khoác áo đội Hà Nội cũng viên mãn. Cách đây 5 năm, đám cưới của Duy Mạnh và người bạn đời Quỳnh Anh diễn ra hoành tráng, quy tụ dàn khách mời nổi tiếng. Địa điểm tổ chức là một khách sạn sang trọng bậc nhất tại Hà Nội. Chỉ tính riêng chiếc váy cưới của Quỳnh Anh trong hôn lễ đã có giá lên đến 1 tỷ đồng. Quỳnh Anh là ái nữ của cựu chủ tịch đội bóng Sài Gòn, ông Nguyễn Giang Đông, một nhân vật nổi tiếng trong làng bóng đá Việt. Không chỉ tâm huyết với bóng đá nước nhà, ông Đông còn sở hữu công ty thương mại với ngành nghề kinh doanh chính là buôn bán ô tô, xe máy, kinh doanh phụ tùng và buôn bán thực phẩm, đồ uống. Dù vậy, vợ của Duy Mạnh tự lập từ khá sớm với công việc kinh doanh. Cách đây nhiều năm, cô đã tự mua được chiếc xe Mercedes GLC 300, có giá nhiều tỷ đồng bằng chính tiền mình kiếm được. Cô nàng này còn sở hữu cả một bộ sưu tập đồ hiệu, từ phụ kiện cho đến trang phục của các nhà mốt đình đám như Louboutin, Kenzo, Chanel, Dior. Quỳnh Anh đang cùng chị gái Huyền My, vợ của cầu thủ Văn Quyết, kinh doanh thời trang và mỹ phẩm. Vợ của tiền đạo Công Phượng. Từng là hạt nhân quan trọng của đội tuyển Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo, nhưng từ khi ông Kim tiếp quản ghế huấn luyện viên trưởng, tiền đạo Nguyễn Công Phượng không còn được tin dùng như trước. Anh thường xuyên vắng mặt trên tuyển. Trong khi sự nghiệp quần đùi áo số có vẻ đi xuống, thì hôn nhân của tiền đạo quê xứ Nghệ lại ngày càng lên hương. Năm 2020, Công Phượng làm đám cưới với cô vợ hơn 2 tuổi tên Tô Ngọc Viên Minh. Nửa kia của cựu tiền đạo đội tuyển Việt Nam không chỉ sở hữu ngoại hình xinh xắn mà còn xuất thân trong gia đình đại gia. Bản thân cô nàng này cũng từng du học tại Bỉ, tốt nghiệp thạc sĩ quản trị kinh doanh tại một trường danh tiếng. Sau khi kết hôn, Viên Minh thay chồng Công Phượng điều hành công ty chuyên tiếp thị thể thao do hai vợ chồng thành lập. Cô là hậu phương vững chắc, luôn thu vén công việc giúp chàng cầu thủ này yên tâm luyện tập và thi đấu. Vợ của hậu vệ Đoàn Văn Hậu. Nối tiếp các đàn anh, Đoàn Văn Hậu trở thành cầu thủ lấy vợ giàu có, thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Doãn Hải My, người bạn đời của Văn Hậu sinh ra và lớn lên tại Hà Nội. Cô nàng là một tiểu thư nhà giàu với cuộc sống sang chảnh. Bố mẹ của người đẹp 24 tuổi đều làm kinh doanh, có công ty riêng. Bố của Hải My còn sở hữu một nhà hàng và một quán bar xịn sò tại Hà Nội. Lấy được vợ đẹp, con nhà giàu, nhưng riêng sự nghiệp đá bóng của Văn Hậu có phần chững lại. Anh phải ngồi ngoài suốt 18 tháng qua vì chấn thương dai dẳng. Đến mức đội tuyển Việt Nam đã quá quen với việc không có sự phục vụ của hậu vệ gốc Thái Bình. Dễ nhận thấy, các cô vợ của những ngôi sao bóng đá kể trên không chỉ gây ấn tượng với vẻ ngoài mà còn sớm tự chủ về kinh tế, với tài năng kinh doanh chẳng phải dạng vừa. Những cầu thủ đánh mất phong độ, mất suất trên tuyển Việt Nam sau khi lấy vợ. Không phải tất cả, nhưng có không ít cầu thủ từng khoác áo đội tuyển sau khi lập gia đình thì không còn chơi hay như trước. Điều rõ ràng nhất là họ không được hoặc ít khi được triệu tập lên đội tuyển so với thời điểm còn độc thân. Đơn cử như trường hợp của tiền vệ Xuân Trường.
Anh từng là gương mặt quen thuộc dưới thời cựu huấn luyện viên Park Hang-seo và gặt hái không ít thành tích cùng đội tuyển Việt Nam. Thế nhưng, sau khi yên bề gia thất, Xuân Trường dần mất hút khỏi đội tuyển. Cụ thể, sau giai đoạn bùng nổ tại Hoàng Anh Gia Lai đầu năm 2021, anh đã tranh thủ làm đám hỏi với một cô gái tại Hà Nội. Xuân Trường liên tục trắc trở ở cấp câu lạc bộ. Anh gồng mình tìm chỗ đứng tại đội bóng Hải Phòng và đứng ngoài trong các đợt tập trung của đội tuyển Việt Nam. Năm 2020, tiền vệ Phan Văn Đức từng là học trò cưng của ông thầy Park ở đội tuyển Việt Nam. Nhưng sau đó, một năm khi lấy vợ xinh đẹp cùng quê, anh chơi kém hẳn, chỉ thỉnh thoảng được gọi lên tuyển nhưng không đóng vai trò quan trọng. Tại giải đấu gần nhất mà đoàn quân của Kim Sang-sik lên ngôi vương, cái tên Phan Văn Đức không được nhắc đến khi bị loại ở phút cuối. Tương tự, một tiền đạo quen ăn cơm đội tuyển một thời là Hà Đức Chinh, sau khi lên xe hoa với cô vợ xinh đẹp cũng mất hình tại đội tuyển Việt Nam. Suốt 3 năm qua, anh chưa từng lên đội tuyển lần nào. Phong độ tại V-League cũng đầy bất ổn. Có thể việc sa sút phong độ của một số cầu thủ Việt Nam kể trên chỉ là sự trùng hợp với thời điểm họ kết hôn. Việc tuổi tác cũng là một yếu tố quan trọng ảnh hưởng đến sự đi xuống trong sự nghiệp của các cầu thủ.